Đây là cách mình đã áp dụng được khoảng 1 tháng. Các bạn thấy chồi non ra rất là mập và to. Ở bên đây đang ra được 2 chồi. Hứa hẹn cũng là một cái chồi non rất là mập và to như bên đây. Phương pháp này mình đã áp dụng được khoảng 1 tháng và nó rất là hiệu quả và cực kỳ tuyệt vời luôn nha mấy bạn. Chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay của Tuấn Thực mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà kích chồi non của những cái cây lan, nhằm mục đích là nhân giống những cái dòng lan yêu thích của chúng ta, thêm nhiều cây để tô điểm thêm cái vẻ đẹp cho cây vườn lan của chúng ta ha. Cái cách này thì mình đã áp dụng được khoảng một tháng và nó cực kỳ hiệu quả, nó ra rất là nhiều cây non và đặc biệt là rất là xanh tốt nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ đi chi tiết cái vấn đề mà mình đã làm như thế nào để mấy bạn tham khảo nha. Chúng ta sử dụng một lát gừng bằng khoảng 3 lóng tay để ủ với 1 lít nước. Thì với 1 lít nước này thì chúng ta có thể pha ra tưới trong vòng 1 tháng. Nếu mấy bạn muốn làm với số lượng nhiều hơn thì mình sẽ dùng gừng nhiều hơn ha, với cái tỷ lệ tương đương là 3 lóng tay này để pha ra 1 lít nước, và 1 lít nước gừng đó chúng ta sẽ pha loãng ra tiếp để chúng ta áp dụng cái phương thức này. Mấy bạn xay nhuyễn gừng. Nếu mấy bạn có máy xay thì mấy bạn bỏ vào máy xay, chúng ta xay nhuyễn thật là nhuyễn, nó sẽ giúp cho cái gừng này nó nhanh cái hòa tan những cái chất có trong gừng ra hơn ha. Nếu các bạn không có máy xay thì chúng ta cho vào một cái cối để chúng ta giã thật nhuyễn cái gừng này ra. Mấy bạn nên nhớ là sử dụng một lượng gừng vừa đủ, đừng quá nhiều cũng đừng quá ít, tại vì quá nhiều thì nó sẽ dư những cái dưỡng chất, nó cũng không tốt cho cây lan của chúng ta, và quá ít thì nó cũng không đủ cái hàm lượng để nó kích thích để những cái chồi non phát triển. Sau khi đã giã thật là nhuyễn, chúng ta sẽ cho vào một cái hũ. Tốt nhất thì mấy bạn có thể nên chọn cái hũ to tí xíu, đủ với cái số lượng nước mà chúng ta đã chọn với cái kích thước của miếng gừng, để cho ra một lượng hỗn hợp vừa đủ và thích hợp để khi mà chúng ta pha với nước để mà chúng ta tưới và chúng ta áp dụng cái phương pháp này thì nó sẽ không có bị quá dư những cái chất. Các bạn cho vào 1 lít nước. Cho vào 1 lít nước. Và đây là cái dao ua bình thường, dao ua mà chúng ta hay uống đó mấy bạn. Đối với 1 lít nước này thì chúng ta sẽ cho nửa hũ dao ua này. Trong dao ua này nó có rất nhiều cái men vi sinh, tăng cái quá trình lên men cũng như tăng cái quá trình phân hủy của cái gừng trong cái nước này. Mấy bạn nhớ là 1 lít thì mấy bạn cho khoảng nửa hũ dao ua thôi nha mấy bạn, đừng có cho nhiều quá nha. Nửa hũ ha. Đây. Và phải đều cái hỗn hợp này lên. Các bạn đậy nắp lại. Sau đó các bạn dùng một miếng vải che cái hỗn hợp của chúng ta lại. Miếng vải nào cũng được nha các bạn. Và để trong bóng tối. Mục đích của che miếng vải này là giúp cho cái hỗn hợp bên trong nó được nằm trong bóng tối, sẽ giúp cho những cái vi khuẩn có lợi mau phát triển nhanh hơn là để ngoài ánh nắng.
để vào bóng tối cho mình khoảng 5 ngày. Sau khoảng 5 ngày thì chúng ta lấy cái hỗn hợp gừng của chúng ta ra để sử dụng. Gừng đã phân hủy rất là nhanh. Mấy bạn thấy những cái cặn lóng ở dưới đây không? Gần như là nó đã phân hủy nhanh hơn bình thường. Với những cái men của cái da ua, nó sẽ giúp phân hủy, tốc độ phân hủy rất là nhanh, gấp 2-3 lần nếu chúng ta gấp 2-3 lần. Và những phần gừng nó đã chìm xuống phía dưới và đã gần như là đã tan rã. 1 lít này thì chúng ta sẽ sử dụng trong vòng 1 tháng đến 2 tháng nha các bạn. Chúng ta sẽ khuấy đều cái hỗn hợp này lên để sử dụng. Nếu mấy bạn có một cái bơm tim thì mấy bạn lấy cái bơm tim đông nó sẽ chính xác hơn ha. Mình thì không có cái bơm tim nên mình chỉ lấy cái ly, mình sẽ ước chừng một cái lượng vừa đủ. Các bạn lấy cái hỗn hợp này với một lượng khoảng 10 ml, để pha ra 1 lít nước, một lít nước lọc nha các bạn, để chúng ta áp dụng cái phương pháp này ha. Thì ở đây mình đã chuẩn bị một cái bình nước lọc. Bình này của mình thì chỉ khoảng 500 ml thôi, nên mình sẽ lấy ước chừng khoảng 50 lít cái hỗn hợp này. 50 lít. Các bạn lắc đều hỗn hợp này lên chung với nước lọc. Hỗn hợp pha với nước lọc này thì chúng ta sẽ tưới cho cây lan. Gừng có tính nóng ẩm, sát khuẩn, xua đuổi côn trùng và kích thích rễ cũng như kích thích mầm gốc rất hiệu quả. Và với cái hỗn hợp nguyên chất này thì mình cũng sẽ lấy một phần nhỏ để chúng ta áp dụng chung với cái việc pha và tưới này. Đây các bạn, chúng ta chỉ áp dụng kích thích mầm gốc đối với những cành lan đã già, đã đứng ngọn hoặc đã rất già, rụng hết lá. Không áp dụng đối với những cành lan đang trong giai đoạn phát triển nha các bạn. Không áp dụng với những cành lan đang giai đoạn phát triển này. Những cái cây như những cái cây này thì đã đứng ngọn, và cây này thì chúng ta phải áp dụng được nha. Thì đối với những cành lan đã già thì ở phần gốc nó sẽ có những cái lớp bọc như thế này. Chúng ta sẽ dùng tay lột nhẹ cái lớp này ra. Chúng ta dùng một miếng vải mịn, miếng vải gòn mịn nó gạt rồi mấy bạn. Chúng ta sẽ thấm vào cái dung dịch 1 lít đầu tiên của chúng ta. 1 lít đầu tiên hỗn hợp gừng với nguyên chất 1 lít đó nha bạn. Lít này là cái này là chúng ta không có pha nha, để cho nó thật là đậm đặc. Và xếp thật là gọn, đắp lên cái phần gốc mà chúng ta muốn kích cho non. Chúng ta sẽ đắp như thế này khoảng 3 đến 4 tiếng, và ngày cách ngày. Sau khoảng 3 đến 4 tiếng thì chúng ta lấy ra nha các bạn. Và với cái hỗn hợp
với tỷ lệ là 50 lít pha ra được 500 ml nước này, thì chúng ta sẽ phun xịt đều hết lên cái giá thể và lá, mặt dưới của lá, xịt đều ướt hết cái giá thể luôn nha các bạn. Mục đích của vấn đề xịt này nó cũng sẽ kích thích cho rễ non đâm ra rất là nhiều với cái hỗn hợp gừng. Và đặc biệt hơn nữa, gừng có tính nóng ẩm, xua đuổi côn trùng rất là tốt, sẽ giúp phòng ngừa nấm bệnh. Và nếu có thêm thời gian thì các bạn có thể lấy cái hỗn hợp đã pha loãng này, lau sạch những chiếc lá, sạch bụi bặm những chiếc lá. Việc lau sạch này sẽ giúp những chiếc lá của chúng ta luôn xanh mướt và bóng sạch sẽ, là một điều rất là quan trọng, giúp cho cái sự quang hợp cũng như trao đổi chất. Khi mà sự hót hơi nước xảy ra trên mặt lá nhanh thì sẽ giúp cho cái rễ lan hấp thụ nước và những dưỡng chất nhanh hơn. Tại vì khi mà mất nước thì bản năng những cây lan nó sẽ hút nước bù lại thông qua cái phần rễ. Vì vậy việc chăm sóc những cái lá lan này cũng rất quan trọng trong cái vấn đề giúp cho cây lan của chúng ta luôn xanh tốt và hút được nhiều chất dinh dưỡng. Đối với những cái miếng gạt đã tẩm cái dung dịch gòn này thì chúng ta để khoảng 3 đến 4 tiếng các bạn sẽ lấy ra nha bạn. Các bạn không nên để luôn nha. Để luôn thì nó sẽ làm cho những gốc lan của chúng ta bị ẩm ướt, có thể sinh ra nhiều nấm bệnh. Chúng ta để khoảng 3 đến 4 tiếng thì lấy ra. Và đây là kết quả sau khi mình áp dụng phương pháp này được khoảng 1 tháng. Thì các bạn thấy chồi non nó đã xuất hiện với kích thước khoảng gần 1 cm. Khi nó đã xuất hiện như thế này rồi á, thì chúng ta không cần phải đắp cái miếng gạt đó nữa nha. Khi nó vừa lú ra được khoảng 2-3 cm thì chúng ta không cần đắp nữa. Nhưng mà với cái hỗn hợp gà gừng thì chúng ta vẫn tưới bình thường nha bạn, ngày cách ngày, không cần phải phun lại với nước. Đối với cái hỗn hợp này, sau khi chúng ta sử dụng lần đầu tiên thì chúng ta chỉ cần để vào nơi mát, không cần phải lấy đồ che lại nữa nha bạn. Để vào nơi mát tránh ánh nắng trực tiếp, và chúng ta sẽ pha ra để sử dụng trong những lần tiếp theo trong vòng khoảng 1 tháng đến 2 tháng. Rồi thì cuộc sống thực mình xin chia sẻ tí xíu cái gọi là cái kinh nghiệm nhân giống những cái dòng lan, giúp cho những cái cây non nhảy chồi cực nhanh mà mình đã áp dụng và rất thành công. Nếu các bạn thấy hay và hợp lý thì hãy cho mình xin một like và một đăng ký kênh. Còn mấy anh em mà chơi lan có kinh nghiệm, có ý kiến khác trái chiều với mình thì hãy bình luận phía dưới video để cho mình có thêm những cái kinh nghiệm quý báu. Cuộc sống thực mình xin kết thúc video ở đây. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau. Chúc các bạn thành công.